Mỹ nữ Hàn Quốc đi hết bất ngờ này đến bất ngờ khác ở Nha Trang, Việt Nam đúng là một thế giới khác. Chào các bạn, và hôm nay mình sẽ đưa các bạn vào một hành trình siêu kịch tính, đầy cảm xúc và không kém phần hài hước. Dựa trên câu chuyện có thật của Yuna, một mỹ nữ Hàn Quốc cao 1m55, một travel vlogger với trái tim phiêu lưu bùng nổ. Yuna đã từng đặt chân đến hàng chục quốc gia châu Á, từ những con phố hoa lệ rực rỡ ánh đèn ở Tokyo, những ngôi chùa cổ kính đậm chất tâm linh ở Chiang Mai, đến những bãi biển xanh ngọc bích lấp lánh ở Bali. Cô ấy nghĩ mình đã thấy hết những điều kỳ diệu của thế giới, nhưng chỉ sau một ngày ở Nha Trang, Yuna đã hoang mang, bật cười, choáng ngợp và cuối cùng phải thốt lên, Việt Nam đúng hơn là một thế giới khác. Điều gì khiến một mỹ nữ Hàn Quốc nhỏ nhắn này sốc đến vậy? Một khu chợ náo nhiệt với tiếng trả giá ồn ào như một bản giao hưởng đường phố. Một ngọn núi đẹp mê hồn nhưng khiến cô suýt bỏ cuộc giữa chừng. Hay một sa mạc nằm giữa lòng biển xanh mà Yuna không thể tin vào mắt mình. Có lẽ bạn sẽ không tin được những gì mình sắp thấy trong hành trình này. Đây không chỉ là một chuyến du lịch, mà là một cuộc phiêu lưu đầy cảm xúc, nơi mọi thứ đều có thể xảy ra. Từ những khoảnh khắc vui nhộn khiến bạn cười nghiêng ngả, đến những thử thách khiến bạn toát mồ hôi hột. Sẵn sàng chưa? Vì đây không phải là Việt Nam mà bạn từng biết. Hãy cùng mình tái hiện chuyến đi đáng nhớ của Yuna ở Nha Trang, thành phố biển đã khiến cả thế giới phải ngoái nhìn. Chào mừng đến với Nha Trang, thiên đường nhiệt đới của Việt Nam. Các bạn ơi, hãy tưởng tượng khung cảnh này, Yuna, cô nàng Hàn Quốc xinh xắn với nụ cười rạng rỡ, bước xuống sân bay Cam Ranh. Ánh nắng vàng rực rỡ của Nha Trang chiếu lên làn da trắng sứ của cô, như thể chào đón một vị khách đặc biệt. Thành phố biển này mở ra trước mắt Yuna với cái nóng 32 độ C, tiếng sóng biển rì rào như một bản nhạc tự nhiên, và mùi hương đặc trưng của nước mắm, thứ mà Yuna sau này gọi là hương vị không thể nhầm lẫn của Việt Nam. Trước khi đến đây, Yuna đã nghe rất nhiều về Nha Trang, những bãi cát trắng mịn trải dài bất tận, những hòn đảo xanh ngọc bích như bước ra từ một bức tranh, những món ăn đường phố khiến người ta phát cuồng, và cả những trải nghiệm văn hóa độc đáo mà không nơi nào trên thế giới có được. Là một travel vlogger đã đi qua hàng loạt điểm đến nổi tiếng ở châu Á, Yuna tự tin rằng mình đã sẵn sàng để khám phá Nha Trang. Nhưng liệu thực tế có giống như những gì cô tưởng tượng? Ngay từ những phút đầu tiên, Yuna đã bị cuốn vào nhịp sống sôi động của thành phố biển này. Cô check-in tại một khách sạn nhỏ xinh nằm ngay trung tâm, với giá chỉ 180.000 đồng một đêm cho 3 người, tính ra mỗi người chỉ khoảng 60.000 đồng. Trời ơi, ở Hàn Quốc, 60.000 đồng chắc chỉ đủ mua một ly cà phê take away ở Starbucks, Yuna hét lên, đôi mắt lấp lánh khi đứng trên ban công, ngắm nhìn biển Nha Trang lấp lánh dưới ánh nắng. View phòng không chỉ đẹp mà còn mang đến cảm giác thư thái, như thể mọi mệt mỏi của chuyến bay dài đều tan biến. Chợ đầm, thiên đường mua sắm và nghệ thuật trả giá. Điểm dừng chân đầu tiên của Yuna và hai cô bạn thân là chợ đầm, khu chợ nổi tiếng nhất Nha Trang, được ví như trái tim của thành phố. Đây là nơi mà bạn có thể tìm thấy mọi thứ, từ những trái xoài ngọt lịm, sầu riêng thơm nước mũi, đến những chiếc túi đan lát thủ công tinh xảo, áo dài truyền thống thướt tha, hay những món đồ lưu niệm nhỏ xinh đủ để làm quà cho gia đình và bạn bè. Với Yuna, chợ đầm không chỉ là một khu chợ, mà là một vũ trụ hoàn toàn khác biệt so với những trung tâm thương mại hiện đại ở Seoul, nơi mọi thứ đều gọn gàng, yên tĩnh và đắt đỏ. Ngay khi bước vào chợ, Yuna đã bị choáng ngợp bởi không khí náo nhiệt. Những gian hàng đầy màu sắc trải dài bất tận, tiếng cô bán hàng rao xoài đây, xoài ngon đây, tiếng trả giá rôm rả như một bản nhạc đường phố, và mùi thơm của các món ăn từ những quầy hàng rong khiến cô không biết phải bắt đầu từ đâu. Ở Hàn Quốc, đi siêu thị thì yên tĩnh lắm, còn ở đây, mọi người cứ hét lên, cười đùa, trả giá, như một buổi biểu diễn đường phố vậy, Yuna chia sẻ, đôi mắt sáng rực vì phấn khích. Cô nàng đứng giữa chợ, quay một vòng để ghi lại khung cảnh, miệng không ngừng suýt xoa, đây đúng là trải nghiệm mà mình chưa từng thấy ở đâu. Cả nhóm đặt mục tiêu cho buổi mua sắm, mỗi người chỉ mua một món thật ưng ý. Nhưng ai ngờ, chợ đầm lại là một cái bẫy đầy cám dỗ. Yuna bị thu hút ngay bởi một chiếc túi đan lát xinh xắn, với những đường nét thủ công tinh tế. Giá ban đầu mà cô bán hàng đưa ra là 80.000 đồng. Với bản tính tò mò và một chút máu trả giá học được từ các video du lịch, Yuna thử trả xuống 50.000 đồng. Cô bán hàng cười lớn, lắc đầu, không được đâu em, 70.000 đồng thôi. Sau một hồi đấu khẩu vui vẻ, Yuna chốt được món đồ với giá 60.000 đồng. Ở đây trả giá là một nghệ thuật luôn á, cô cười lớn, ôm chiếc túi như một chiến lợi phẩm, quay sang khoe với hai cô bạn. Nhưng không phải món nào cũng dễ mua như chiếc túi. Khi Yuna thử hỏi giá một chiếc váy lụa mềm mại, người bán hét giá 200.000 đồng. Yuna, với nụ cười ngọt ngào, cố gắng trả xuống 150.000 đồng,
nhưng cô bán hàng chỉ lắc đầu, không được đâu em, giá này rẻ lắm rồi. Yuna quay sang bạn mình, nhún vai, cái váy này đẹp thật, nhưng trả giá khó quá, đúng là Việt Nam khác hẳn. Cô bạn đi cùng, với biệt danh chuyên gia mua sắm, còn đùa, mày tưởng trả giá ở đây dễ như ở Myeong Dong hả? Phải luyện thêm vài chuyến nữa. Cả nhóm cười nghiêng ngả, nhưng không quên tiếp tục lùng sục khắp chợ. Chợ đầm không chỉ là nơi để mua sắm, mà còn là nơi Yuna được trải nghiệm văn hóa địa phương một cách chân thực nhất. Cô dừng lại ở một gian hàng bán trái cây, thử một miếng xoài ngọt lịm, rồi hoảng hốt khi ngửi thấy mùi sầu riêng, thứ mà cô gọi là trái cây kỳ lạ nhất hành tinh. Mùi nó sao mà mạnh thế này? Nhưng mà ngon thật, Yuna vừa nhăn mặt vừa cười, tay vẫn cầm miếng sầu riêng. Hồ bơi rooftop và phở bò, hương vị Việt Nam khiến Yuna phát cuồng. Sau một buổi sáng đầy năng lượng ở chợ đầm, Yuna và các bạn quyết định thư giãn tại hồ bơi trên tầng thượng của khách sạn. Với giá chỉ 60.000 đồng một người mỗi đêm, Yuna không thể tin nổi mình đang được ngâm mình trong làn nước mát lạnh, ngắm nhìn biển Nha Trang lấp lánh dưới ánh nắng. Đây đúng là thiên đường giá rẻ, cô thốt lên, tay cầm một ly nước dừa mát lạnh, trong khi hai cô bạn tạo dáng chụp ảnh triệu like bên hồ bơi. Chỗ này mà ở Hàn Quốc, chắc phải tốn cả triệu đồng một đêm, cô bạn đi cùng suýt xoa, còn Yuna chỉ gật đầu, mắt không rời khỏi khung cảnh biển xanh. Hồ bơi rooftop không chỉ là nơi để thư giãn, mà còn là nơi Yuna cảm nhận được sự phóng khoáng của Nha Trang. Cô nằm dài trên ghế, nghe tiếng sóng biển hòa lẫn với nhạc chill từ loa của khách sạn và tự nhủ, đây đúng là cuộc sống mà mình luôn mơ ước. Hai cô bạn thì không ngừng chụp ảnh, từ selfie với biển đến pose dáng sang chảnh bên ly cốc tai. Tụi mày, chụp đẹp chút, đăng Instagram cho hot, Yuna đùa, khiến cả nhóm cười nghiêng ngả. Nhưng điều khiến Yuna thực sự sốc văn hóa là bữa ăn trưa. Cả nhóm ghé vào một quán phở nhỏ ven đường, với bảng hiệu đơn giản và những chiếc ghế nhựa thân thuộc của Việt Nam. Họ gọi một tô phở bò lớn và một phần rau muống xào, Morning Glory. Khi cô phục vụ mang hóa đơn ra, Yuna gần như không tin vào mắt mình, chỉ 25.000 đồng cho 3 người. Ở Hàn Quốc, một tô phở thế này chắc phải 200.000 đồng là ít, Yuna kinh ngạc, mắt tròn xoe. Cô bạn đi cùng còn đùa, với giá này, tao ăn phở cả tuần cũng được. Khi tô phở được mang ra, Yuna gần như rớt nước mắt vì mùi thơm nước mũi. Nước dùng trong veo, ngọt thanh, điểm xuyết vài lát hành xanh và ngò, cùng những miếng thịt bò mềm mại khiến cô không thể chờ thêm. Cô cẩn thận nếm thử miếng đầu tiên, rồi lập tức suýt xoa, ngon quá. Sao mà nước dùng ngọt thế này? Có cả mùi ngò nữa, lạ lắm, nhưng ngon tuyệt. Cô bạn đi cùng, vốn kén ăn, cũng gật gù, ngon thật, mà rẻ thế này đúng là không tin nổi. Trong lúc ăn, Yuna phát hiện ra một món lạ, hoa chuối. Đây là chuối hả? Sao lại là hoa chuối? Ăn được luôn à? Cô tò mò, cắn một miếng và ngạc nhiên vì texture giòn giòn, hơi giống củ cải nhưng lại có vị nhẹ nhàng, độc đáo. Món này lạ mà ngon, đúng kiểu Việt Nam luôn, cô bạn đi cùng gật đầu, còn Yuna thì quay video, hào hứng kể với fan, mọi người, nếu đến Việt Nam, nhất định phải thử hoa chuối nha, siêu đặc biệt luôn. Bữa ăn này không chỉ làm no bụng mà còn khiến Yuna cảm nhận được sự ấm áp của người Việt. Cô phục vụ, một chị lớn tuổi, gọi cả nhóm là các em và còn chỉ cách ăn phở sao cho đúng điệu, phải cho chút ớt, chút chanh, rồi trộn đều lên mới ngon. Yuna nghe xong, làm theo và suýt xoa, chị nói đúng, ngon hơn nữa luôn. Ở đây, mọi người nói chuyện thân thiện, như người nhà vậy. Mình cảm giác như đang ở quê, Yuna chia sẻ, mắt sáng long lanh. Leo núi Thiên Sứ, thử thách khiến Yuna suýt bỏ cuộc. Buổi chiều, Yuna quyết định thử thách bản thân với một chuyến leo núi Thiên Sứ. Tên núi nghe thì lãng mạn, nhưng đằng sau là một câu chuyện buồn, tương truyền, một vị tướng đóng quân ở đây. Trong lúc đi đánh trận, vợ ông bị làm nhục, bà đã tự vẫn để giữ trinh tiết và núi được đặt tên Thiên Sứ để tưởng nhớ bà. Yuna nghe câu chuyện này, mắt rưng rưng, tên núi đẹp thật, nhưng sao mà buồn quá. Cô bạn đi cùng thì đùa, hy vọng núi này không làm tụi mình khóc như câu chuyện đâu. Cả nhóm gọi Grab, đi khoảng 17 phút để đến chân núi. Khi bước xuống xe, Yuna đã hơi hoang mang vì con đường không giống đường leo núi chút nào. Đây mà là đường leo núi hả? Nhìn như đường làng ấy, cô cười, nhưng vẫn dẫn đầu cả nhóm tiến lên. Đường đi đầy đá sỏi, không có bóng cây, khiến cả ba cô gái bắt đầu toát mồ hôi. Cô bạn nhát gan nhất nhóm bắt đầu lùi lại, trời ơi, sợ quá, đường này nguy hiểm lắm. Yuna, dù cũng sợ, vẫn cố động viên, cố lên, tụi mình làm được mà. Nhưng càng leo, Yuna càng nhận ra đây không phải chuyến đi dễ dàng. Đá sỏi lởm chởm, dốc dựng đứng và cái nóng của Nha Trang khiến cả nhóm kiệt sức.
Đến một đoạn dốc khó, cô bạn nhát gan tuyên bố, tao ở lại đây chờ, không leo nữa đâu. Yuna quay lại, cố năn nỉ, đừng mà, đi tiếp với tao, gần tới rồi. Nhưng cô bạn nhất quyết đứng lại, khiến Yuna và cô bạn còn lại phải tiếp tục mà không có cô bạn nhát gan. Tao ở đây chờ, tụi mày leo xong quay lại đón tao nhé, cô bạn hét lên, khiến Yuna chỉ biết lắc đầu cười. Sau gần một tiếng vật lộn, Yuna và cô bạn cuối cùng cũng chinh phục được đỉnh đầu tiên của núi Thiên Sứ. Cảnh hoàng hôn từ đây đẹp như một bức tranh, biển Nha Trang lấp lánh dưới ánh mặt trời đỏ rực, những con sóng vỗ nhẹ và không khí mát lành khiến mọi mệt mỏi tan biến. Đây là lần đầu tiên mình đổ mồ hôi nhiều thế này. Nhưng đáng lắm, Yuna thở hổn hển, tay lau mồ hôi, nhưng nụ cười rạng rỡ không rời khỏi môi. Cô bạn đi cùng, dù mệt, cũng gật đầu, cảnh này đẹp quá, không uổng công leo. Trên đường xuống, Yuna còn phát hiện ra một chi tiết thú vị, người dân địa phương treo xe máy và chìa khóa trên cây, như một biểu tượng của Việt Nam. Nhìn này, đúng là Việt Nam luôn, xe máy ở khắp mọi nơi, cô cười lớn, quay video để khoe với fan. Cô bạn nhát gan, đang chờ ở dưới, thấy hai cô bạn trở về thì reo lên, tụi mày giỏi thật, nhưng lần sau đừng rủ tao leo núi nữa. Sa mạc Phan Giang, cú sốc cuối cùng của Yuna. Ngày hôm sau, Yuna và nhóm bạn quyết định thử một trải nghiệm hoàn toàn mới, khám phá sa mạc Phan Giang. Sa mạc ở Việt Nam, nghe mà không tin nổi, Yuna đã thốt lên như thế khi nghe hướng dẫn viên giới thiệu. Cả nhóm dậy từ 2 giờ sáng, lên xe buýt đi khoảng 2 tiếng để đến cổng khu sa mạc, rồi chuyển sang xe Jeep để vào sâu bên trong. Sa mạc Phan Giang không rộng lớn như sa mạc Sahara, nhưng những đồi cát cao 20 đến 30 mét, được hình thành bởi gió mùa hàng nghìn năm, đã khiến Yuna và các bạn há hốc mồm. Trời ơi, giữa biển xanh mà có sa mạc Á. Việt Nam đúng là kỳ diệu, Yuna reo lên, nhảy nhót trên cát. Cô bạn đi cùng thì không giấu được sự phấn khích, tao cứ tưởng sa mạc phải ở Ai Cập, ai ngờ ngay ở đây. Cả nhóm thử trượt cát, một hoạt động mà Yuna ban đầu rất hào hứng, nhưng khi đứng trên đỉnh đồi cát, cô lại sợ xanh mặt. Sợ quá, lỡ ngã thì sao, cô hét lên, khiến hai cô bạn cười nghiêng ngả. May mà không trượt thì phí cả chuyến đi, cô bạn trêu, còn cô bạn còn lại thì đẩy nhẹ Yuna, cứ thử đi, vui lắm. Cuối cùng, Yuna vẫn dũng cảm trượt xuống, và cảm giác lướt trên cát mịn khiến cô bật cười không ngớt. Vui quá. Việt Nam đúng là có tất cả, biển, núi, chợ và cả sa mạc, cô reo lên, ôm lấy hai cô bạn trong ánh bình minh rực rỡ. Massage và những khoảnh khắc thư giãn. Sau một ngày đầy ắp trải nghiệm, Yuna và nhóm bạn quyết định kết thúc bằng một buổi massage truyền thống Việt Nam. Với giá chỉ 20.000 đồng cho 1 tiếng, cả nhóm không thể tin nổi mình được thư giãn trong một không gian yên tĩnh, với những nhân viên massage chuyên nghiệp và thân thiện. Ở Hàn Quốc, massage thế này chắc phải tốn cả triệu đồng, Yuna suýt xoa, trong khi cô bạn nằm dài trên ghế, thì thầm, tao muốn ở đây mãi. Buổi massage không chỉ giúp cả nhóm thư giãn mà còn là cơ hội để họ nhìn lại hành trình của mình. Hôm nay mệt thật, nhưng vui quá. Việt Nam đúng là có sức hút kỳ lạ, Yuna chia sẻ, trong khi cô bạn gật đầu, mỗi nơi tụi mình đi đều có một câu chuyện, từ chợ đầm đến ngọn núi Thiên Sứ, rồi cả sa mạc Phan Giang. Cô bạn nhát gan, dù không leo núi, cũng thêm vào, tao chỉ thích ăn phở với đi chợ, nhưng mà đúng là đáng nhớ. Các bạn ơi, đó là hành trình của Yuna, mỹ nữ Hàn Quốc 1M55, ở Nha Trang. Một chuyến đi đầy ắp những khoảnh khắc vui nhộn, những thử thách bất ngờ và những kỷ niệm không thể nào quên. Dù chỉ cao 1m55, Yuna đã đưa chúng ta đến với một Nha Trang hoàn toàn khác biệt, nơi mà mỗi góc phố, mỗi món ăn, mỗi ngọn núi đều kể một câu chuyện riêng. Còn bạn đã sẵn sàng khám phá Nha Trang theo cách của riêng mình chưa? Hãy để lại bình luận chia sẻ cảm nghĩ của bạn và đừng quên nhấn like, subscribe để không bỏ lỡ những hành trình thú vị tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong video này. Hẹn gặp lại ở video sau. Tạm biệt.